Terus cair gini apa eh? Taruh minyak cair. Tak banyak cair. Cair dia aku nak tukar apa? Ibu tukar apa? อืมเจ้าเนี่ยตองโกตองโกตุรุจิเอ้ยเตบะเบียมน้อยทอดโอ้ยกันมีคนเดียวมาดิมาดูแค่กล้องอะไรจะทุ่มจะเลิกดูดิ เทพีโดนเราสูงพอแค่วันนี้แต่แค่วันนี้มาลงมั้ยเล็กน้องละ ตัวมันก็ทำไปเติมความกลม
ก็ต้องกินđành mò với nhỉ cái cục thất đi tôi mày là cái cách mày nghe thấy ổng ngồi cái này cách mày đúng là kim đi đây chênh một tám tỷ còn cái đó là cái đó là đặt khó là biết chứ
dia kata